나갔어. 통역해주시는구나. 안녕하세요, 여러분. 효연입니다. 반갑습니다. 신짜오. 이거 마이크 올려주세요. 마이크 볼륨 up, please. 마이크 볼륨 up, please. 전기가 나갔어요. mất điện mất rồi các bạn ạ. 여러분들의 열기 때문에 전기가 확 나갔어요. Hôm nay được đến đây với các bạn tôi thấy rất là vui. 그러면 아니 이번에 2022년 이 마지막 밤을 우리 베트남에서 이렇게 팬분들과 함께 보내게 돼서 너무 기분이 좋습니다. Hôm nay được ở đây với các bạn và trải qua cùng các bạn vào những ngày cuối năm 2022 tôi cảm thấy rất là hạnh phúc. 그러면 어떻게 이 분위기를 이어서 우리 댄서분들과 멋진 무대 보여드릴까요? Với không khí này thì lát nữa tôi sẽ cùng với các đoàn nhảy của tôi biểu diễn cho các bạn một sân khấu tuyệt vời nhất ạ. 자, 그러면 우리 이쪽 무대로 이동.